20 năm tôi mới quay lại trường Đại học Kinh tế Quốc dân. Không gian trường không có gì thay đổi cả, chỉ có con người đã thay đổi thôi, và chúng tôi đã già đi. Đây là toàn bộ không gian của trường đại học, còn đây là khu giảng đường. Rất đẹp. Mời các bạn tham quan giảng đường. Đừng lên trong đấy nhá, chúng quay lại. Đây toàn bộ khu giảng đường. Ngày xưa mà tôi học cách đây 20 năm ấy, giảng đường này là một trong những giảng đường đẹp nhất của trường Đại học Kinh tế Quốc dân. Đó là giảng đường D và giảng đường C.